Năm tôi 18 tuổi, tôi ỷ vào việc không có quan hệ huyết thống. Thừa lúc chú út say rượu, lén trèo lên giường của chú. Đêm đó, chú gần như khiến tôi kiệt sức, nhưng khi tỉnh lại, chú lại giận dữ. Giang Tiểu Lạc, sao cháu lại trở nên không biết xấu hổ thế này? Ta là chú út của cháu mà. Một đêm sai lầm khiến chú chọn con đường xuất gia. Trước khi vào cửa Phật, tôi nước mắt lưng tròng van xin chú. Cháu chỉ là cô nhi được mọi người nhận nuôi. Chú đã thương yêu cháu 10 năm. Sao cháu không thể thích chú? Sao chúng ta không thể ở bên nhau? Chú thất vọng nhìn tôi. Cháu có dũng khí này. Sao không dùng để khôi phục số hiệu cảnh sát của bố mẹ? Nhìn chú quay lưng bỏ đi không ngoảnh lại. Tôi ngã xuống đất, mắt ngập nước. Lòng đầy nghi hoặc. Được thôi, tôi sẽ khôi phục số hiệu của bố mẹ. Để chứng minh cho chú thấy. Sau đó, tôi thi vào trường cảnh sát. Đến năm 25 tuổi, tôi khôi phục được số hiệu của bố mẹ và triệt phá thành công băng nhóm tội phạm biên giới. Nhưng tôi chẳng còn chứng minh được gì nữa. Tôi đã chết trong lần nhiệm vụ nằm vùng cuối cùng. Chết vào ngày chú hoàn tục. Khoảnh khắc ý thức tan biến. Gương mặt chú hiện lên trong đầu tôi. Chú út, tạm biệt. Tôi mà chú ghét cuối cùng cũng không làm phiền chú nữa. Dưới âm phủ, Diêm Vương nhìn sổ sinh tử. Giang Tiểu Lộ nhờ công lao bảo vệ đất nước. Nhưng sổ không ghi rõ, duyên trần của ngươi chưa dứt. Ta cho ngươi 5 ngày. Giải quyết ở nhân gian. Rồi vào luân hồi. Ngay lập tức, trời đất quay cuồng. Trước mắt không còn là âm phủ, mà là trang viên của chú út Lục Tĩnh Nghiêm. Tôi hơi hoảng hốt. Năm tôi 5 tuổi. Bố mẹ hy sinh vì nhiệm vụ. Tôi thành cô nhi. Nhà tôi và nhà họ Lục là bạn thân nhiều đời. Khi tôi hoang mang và sợ hãi nhất, chú Lục Tĩnh Nghiêm chủ động nhận chăm sóc tôi. Lần đầu gặp mặt, chú cầm một đống đồ chơi màu hồng không hợp với dáng vẻ của chú. Chiếc váy công chúa lấp lánh, mang nụ cười lạnh nhạt mà ấm áp, bước mạnh mẽ vào thế giới của tôi. Tiểu Anh Lạc, đừng sợ, từ nay ta là chú út của cháu. Nơi này sau này là nhà của cháu. Nụ cười như ánh nắng chiếu sáng tôi. Mỗi đêm, khi tôi gặp ác mộng, chú ôm tôi vào lòng, cho tôi cảm giác an toàn. Dù người ngoài nói chú nuôi tôi như nuôi vợ nhỏ, chú chỉ cười, không phản bác. Hồi tưởng lại, tôi thu lại ánh mắt nhìn trang viên nhà họ Lục. 5 ngày nữa, bảng công trạng và tro cốt của tôi sẽ được gửi về cùng nhau. Chú út, cháu không làm chú thất vọng. Về nhà, khi ngang qua phòng Lục Tĩnh Nghiêm, tôi nhìn qua khe cửa, thấy chú út vốn điềm tĩnh đang cởi bỏ áo quần. Tiếp theo là âm thanh thân mật. Hình dáng người phụ nữ đó rất quen thuộc. Lúc này, điện thoại hiện thông báo tin tức. Tổng giám đốc tập đoàn Lục Thị, Lục Tĩnh Nghiêm sẽ trong 5 ngày tới cùng thiên kim nhà họ Liễu, Liễu Như Yên tổ chức lễ đính hôn. Ngón tay cầm điện thoại trắng bệch. Hóa ra người phụ nữ bên trong là Liễu Như Yên, bạn thân của tôi. Hóa ra cô ấy ghét tôi đến vậy. Ghét đến mức dùng cách này cắt đứt ý nghĩ của tôi về chú. Tôi tưởng khôi phục số hiệu của bố mẹ sẽ khiến chú nhìn tôi khác đi. Giờ xem ra chỉ là tôi tự ảo tưởng thôi. Nhưng cũng chẳng sao. Tôi đã chết rồi. Nếu Diêm Vương cho tôi 5 ngày, tôi sẽ dùng thời gian này để dứt bỏ duyên trần. Đang định quay về phòng mình, phía sau vang lên giọng nói quen thuộc. Giang Tiểu Lạc. Giọng nói tôi từng khao khát nghe biết bao lần. Lúc này vang lên, khiến tim tôi run lên. Tôi quay lại, căng thẳng nhìn chú. Muốn nói. Chú nhíu mày. Sao cháu về đây? Tôi định mở lời, nhưng bị lời trách móc của chú cắt ngang. Biên giới còn nhiều nguy hiểm. Mọi người trông chờ cháu bảo vệ họ. Về đây làm gì? Muốn làm kẻ đào ngũ sao? Nghe xong, tôi như bị dội gáo nước lạnh. Toàn thân lạnh toát. 7 năm không gặp, chú chẳng hề quan tâm tôi, cũng không nhận ra bộ cảnh phục đầy máu trên người tôi. Chỉ thẳng thừng gán cho tôi tội đào ngũ. Cổ họng như bị siết chặt, không thốt nên lời. Gần Tết rồi.
Vì tôi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, sếp cho tôi về thăm nhà năm nay. Tôi gần như mất cảm giác. Chưa kịp nói hết, đã bị giọng nữ nũng nịu trong phòng ngắt lời. Lục Tĩnh Nghiêm đáp lại, đến đây. Anh yêu. Sau đó, chú không nhìn tôi nữa. Nếu đã được nghỉ về, thì nghỉ vài ngày rồi quay lại nhé. Lời vừa dứt, cửa phòng đóng sập lại. Chẳng mấy chốc, trong phòng vang lên tiếng động. Lòng tôi chợt dâng lên nỗi xót xa. Tôi hoảng hốt chạy về phòng. Mấy ngày này coi như về dọn đồ vậy. Nếu chỉ còn 5 ngày để rời khỏi thế gian, thì hãy cắt đứt hoàn toàn mọi dấu vết về cuộc sống của tôi. Tôi sẽ dọn sạch sẽ, không để lại chút hơi thở nào của tôi. Tôi, người yêu chú, đốt một chậu lửa trong sân. Đến tất cả món quà chú tặng đốt từng món. Cả chuỗi hạt Phật chú quỳ 999 bậc cầu bình an cho tôi cũng ném vào lửa. Ngọn lửa bùng lên, ánh lửa rực rỡ. Mọi thứ trong chậu dần cháy thành tro. Giang Tiểu Lạc, sao cháu lại đốt hết đồ ta tặng? Lục Tĩnh Nghiêm nhíu mày, mặt không vui. Tôi không ngờ chú ra nhanh vậy. Lúc này tôi định thần, bình tĩnh giải thích. 7 năm không về, nhiều thứ bị móc hết rồi, nên tôi đốt đi. Nghe vậy, nét mặt Lục Tĩnh Nghiêm dịu đi chút, nhưng giọng vẫn lạnh lùng. Là lỗi của tôi, không bảo người dọn dẹp kỹ. Sau này sẽ mua mới cho cháu. Tôi không đáp lại, chỉ cúi đầu cười buồn. Nhưng chú Út à, cháu không còn tương lai nữa. Thấy tôi im lặng, chú định nói gì đó, nhưng chợt nhìn thấy những mẩu giấy tình cảm trên đất. Giọng chú bỗng trở nên lạnh lùng. Giang Tiểu Lạc, tôi sắp kết hôn rồi, cháu định làm gì đây? Hay là cháu muốn cướp cả vị hôn phu của bạn thân mình sao? Tôi khựng lại, hiểu rằng chú đã hiểu lầm. Nhưng câu vị hôn phu của bạn thân đâm vào lòng tôi, khiến tôi không nói nên lời. Tôi từng nghĩ trái tim tôi đã không còn đau vì chuyện này nữa. Nhưng nghe chú tự mình xác nhận, lòng tôi vẫn đau nhói từng cơn. Tôi không biết họ quen nhau từ bao giờ. Chỉ biết ngay khi chú hoàn tục, họ đã công khai tình cảm. Tôi cố nuốt xuống nỗi đắng cay, lắc đầu. Cháu không có. Nhưng Lục Tĩnh Nghiêm chẳng buồn nghe. Chú quay lưng rời đi. Tôi nhìn theo bóng lưng chú cho đến khi khuất hẳn. Ngồi xổm xuống, nhặt từng mẩu giấy đốt đi. Đốt xong, khi qua phòng khách, tôi nghe Lục Tĩnh Nghiêm lạnh lùng nói với tôi về Như Yên. Sau này cô ấy sẽ ở đây. Dù trước đây hai người có quan hệ thế nào, tôi hy vọng sau này cháu biết cách gọi cô ấy thế nào. Tôi siết chặt lòng bàn tay, nhanh chóng điều chỉnh cảm xúc, mỉm cười thuận theo. Chú Út yên tâm, cháu hiểu hết mà. Chú Út còn điều gì muốn dặn dò không? Nếu không, cháu xin phép về phòng tiếp tục dọn dẹp. Dường như bị thái độ xa cách của tôi làm nghẹn lời. Lục Tĩnh Nghiêm ngẩn ra một thoáng. Sau vài giây im lặng, chú mới lên tiếng, mai là sinh nhật của Như Yên. Cô ấy mong cháu cùng đi. Tôi chớp mắt, đáp vâng ạ. Nói xong, tôi quay người rời đi. Nhưng chỉ bước được 2 bước, đã bị chú gọi lại. Giang Tiểu Lạc, chuỗi hạt Phật của cháu đâu? Tôi khựng bước. Cứ tưởng chú chẳng để ý đến tôi. Bình thản nói dối. Cháu cất đi rồi. Lục Tĩnh Nghiêm nhíu mày. Món đó là để giữ bình an cho cháu, phải luôn mang theo. Đừng dùng cách này để thu hút sự chú ý của tôi. Cổ họng tôi nghẹn lại. Trời đã tối. Sẽ không đâu, chú Út. Cháu sẽ không như trước đây nữa. Tìm mọi cách để ánh mắt chú dừng lại trên mình. Sáng hôm sau, tôi và Lục Tĩnh Nghiêm đến sớm tại sảnh tiệc sinh nhật của Như Yên. Vừa bước vào, Liễu Như Yên thân thiết kéo tay tôi, cười rạng rỡ kể về chuyện giữa cô ấy và Lục Tĩnh Nghiêm. Tiểu Lạc, chú Út cậu trông lạnh lùng, nhưng thật ra rất chu đáo và dịu dàng. Mấy tháng nay, chú luôn nghĩ cách tặng quà cho mình, còn đưa mình đến chùa cầu phúc, cùng thả diều, ngắm đèn hoa. Ai cũng bảo chú yêu mình lắm, nhưng mình vẫn thiếu chút cảm giác an toàn. Cậu nói xem, chú có thật lòng thích mình không? Tôi lặng lẽ nhìn người bạn thân ngày trước. 7 năm trước,
Khi tôi tâm sự về Lục Tĩnh Nghiêm, cô ấy khuyên nhủ an ủi tôi. Cậu thích chú ấy bao năm, mà chú chẳng rung động, chi bằng buông tay đi. Hơn nữa, chuyện cậu thích chú út mà lan ra sẽ không tốt cho danh tiếng cậu. Lúc đó còn tưởng cô ấy lo cho tôi. Cho đến khi thấy họ công khai đính hôn, tôi mới giật mình nhận ra mình như bị đâm sau lưng. Nhưng giờ tôi chẳng muốn hỏi gì nữa, vì chẳng còn quan trọng. Tôi khẽ cười nhạt. Tôi chưa từng thấy chú út quan tâm ai như vậy. Cậu cũng biết chú chưa từng yêu ai. Ở chùa suốt 7 năm. Phải không? Cậu là mối tình đầu của chú. Liễu Như Yên thoáng ngẩn ra, nhưng ngay sau đó trở lại bình thường, mà thoáng ửng hồng. Có cậu nói vậy, mình cũng yên tâm gả cho chú ấy. Lúc này, Lục Tĩnh Nghiêm bước tới, tay tự nhiên đặt lên eo Liễu Như Yên, giọng dịu dàng. Đang nói gì thế? Liễu Như Yên giữ nụ cười lịch thiệp. Nói về chuyện cưới xin của chúng ta. À đúng rồi, Tiểu Lạc, thật ra hôm nay mình mong nhất là lời chúc của cậu. Không biết cậu có thể chúc phúc cho mình và Tĩnh Nghiêm không? Nói rồi, cô ấy đưa tôi một ly rượu vang. Tôi với tay nhận lấy. Chú út, thì mút. Chúc hai người trăm năm hòa hợp, bên nhau đến bạc đầu. Nói xong, tôi uống cạn ly. Nhưng rượu vừa vào cổ, lập tức đau nhói dữ dội. Tôi vội nhổ rượu ra. Tôi chợt nhận ra, mình đã chết rồi. Rượu thịt trần gian, tôi không dùng được. Giang Tiểu Lạc, cậu có ý gì vậy? Chỉ là chúc phúc giả tạo thôi sao? Giọng trách mắng của Lục Tĩnh Nghiêm vang lên, khiến tôi đang thở hổn hển tái mặt thêm vài phần. Không, cháu không. Nếu không phải, thì chúc lại đi. Từng chữ như bùa gõ vào lòng tôi. Chỉ còn lại nỗi buồn man mác. Đúng lúc này, trợ lý của Lục Tĩnh Nghiêm cầm điện thoại, hớt hải chạy tới. Tổng giám đốc Lục, là điện thoại từ Cục Cảnh sát Biên phòng. Tôi giật mình ngồi thẳng, hơi thở nghẹn lại. Cục Cảnh sát Biên phòng, chẳng lẽ họ báo tin tôi hy sinh? Năm tôi 18 tuổi, tôi dùng cách không hay để có được Lục Tĩnh Nghiêm. Một đêm sai lầm khiến chú chọn con đường xuất gia. Trước khi vào cửa Phật, tôi nước mắt lưng tròng van xin chú. Cháu chỉ là cô nhi nhà họ nhận nuôi. Chú đã thương cháu 10 năm. Sao cháu không thể thích chú? Sao chúng ta không thể ở bên nhau? Chú thất vọng nhìn tôi. Cháu có can đảm này, sao không dùng để khôi phục số hiệu của bố mẹ? Nhìn chú quay lưng rời đi không ngoảnh lại. Tôi ngã xuống đất, mắt ngập nước, thì thầm. Được thôi, tôi sẽ khôi phục số hiệu của bố mẹ, để chứng minh cho chú thấy. Sau đó, tôi thi vào trường cảnh sát. Đến năm 25 tuổi, tôi khôi phục được số hiệu của bố mẹ và triệt phá thành công băng nhóm tội phạm biên giới. Nhưng tôi chẳng còn chứng minh được gì. Tôi đã chết trong lần nhiệm vụ nằm vùng cuối cùng. Chết vào ngày chú hoàn tục. Khoảnh khắc ý thức tan biến, gương mặt chú hiện lên trong đầu. Chú út, tạm biệt. Tôi mà chú ghét, cuối cùng cũng không làm phiền chú nữa. Năm tôi 5 tuổi, bố mẹ hy sinh vì nhiệm vụ. Tôi thành cô nhi. Nhà tôi và nhà họ Lục là bạn thân nhiều đời. Khi tôi hoang mang và sợ hãi nhất, Lục Tĩnh Nhiên chủ động nhận chăm sóc tôi. Lần đầu gặp mặt, chú cầm một đống đồ chơi màu hồng không hợp với dáng vẻ của chú. Chiếc váy công chúa lấp lánh, mang nụ cười lạnh nhạt mà ấm áp, bước mạnh mẽ vào thế giới của tôi. Dưới âm phủ, Diêm La nhìn sổ sinh tử. Giang Tiểu Lạc nhờ bảo vệ đất nước, công đức viên mãn, nhưng sổ ghi duyên trần của ngươi chưa dứt. Ta cho ngươi 5 ngày, giải quyết niệm ở nhân gian, rồi vào luân hồi. Giây tiếp theo, tôi nghe tiếng trầm từ đầu dây bên kia. Gia đình Giang Tiểu Lạc xin chào, chúc mọi người năm mới vui vẻ, vạn sự như ý. Tôi thở phào nhẹ nhõm. May quá, chỉ là lời chúc Tết từ Cục Cảnh sát Biên phòng. Lục Tĩnh Nhiên trò chuyện đôi câu rồi cúp máy. Thấy tôi đau đến tái mặt, chú rộng lượng cho tôi về trước. Về đến nhà, tôi cố chịu đựng sự khó chịu, lấy 3 tấm gỗ và dao khắc,
khắc bia mộ cho bố mẹ và mình. Sau khi tôi chết, bia mộ của bố mẹ cũng sẽ có tên tôi. Nhưng có lẽ vì còn 2 ngày ở nhân gian, tôi yêu đến mức không đứng vững. 3 tấm bia, tôi khắc suốt 1 ngày 1 đêm. Ngày cuối cùng, tôi ôm bia đã khắc xong đến mộ bố mẹ. Gió lạnh lẽo thổi qua những tấm bia. Nơi đây là chốn yên nghỉ cuối cùng của các anh hồn. Đến ngày mai, tro cốt của tôi cũng sẽ được chôn cất tại đây. Tôi quỳ sụp xuống. Bố, mẹ, con gái đến thăm 2 người. Con không làm 2 người thất vọng. Đã triệt phá băng nhóm hại chết bố mẹ. Bảo vệ an toàn cho dân chúng biên giới. Nói xong, tôi dập đầu thật mạnh trước mộ. Đặt những tấm bia đã khắc tên trước mộ họ. Đến khi hoàng hôn buông xuống, tôi lấy bước nặng nề về lại nhà họ Lục. Nhưng vừa vào sân, tôi thấy Lục Tĩnh Nghiêm đứng đợi. Tim tôi run lên, lòng dâng lên, nỗi bất an mơ hồ. Thấy tôi trở về, Lục Tĩnh Nghiêm giơ tấm bia mộ lên, hỏi tôi, Giang Tiểu Lạc, cháu khắc bia mộ của chính mình, rốt cuộc là muốn làm gì? Tôi vừa định giải thích, Liễu Như Yên mặt đỏ bừng bước ra từ trong nhà. Tiểu Lạc, có phải vì mai mình đính hôn với Tĩnh Nghiêm nên cậu giận mà làm mấy thứ này? Để chút giận không? Nếu vậy thì mình sẽ không đính hôn nữa. Cậu đừng tự làm khổ mình. Nghe vậy, Lục Tĩnh Nghiêm kéo cô ấy ra sau lưng. Ánh mắt lạnh lẽo nhìn tôi. Đi biên giới vài năm, càng ngày càng chẳng ra gì. Đừng mang mấy thứ không hay này về. Tấm bia rơi xuống đất. Chú dẫm lên tấm bia. Không, đừng. Rắc một tiếng. Chớp mắt, tấm bia vỡ tan thành từng mảnh. Tôi đứng ngẩn ra. Lòng đã nguội lạnh. Cho đến khi Lục Tĩnh Nghiêm dẫn Liễu Như Yên rời đi, tôi mới cứng nhắc ngồi xuống, nhặt những mảnh bia gãy thành nhiều khúc. Nhưng dù cố ghép thế nào cũng không thể lành lại. Nước mắt rơi xuống mảnh gỗ vỡ. Tôi dùng tay lau, run rẩy thì thầm. Muốn nói chỉ còn ngày cuối cùng. Sau đó, tôi sẽ không làm phiền chú nữa. Chắc chú sẽ vui lắm nhỉ? Sáng hôm sau mở mắt, tôi nghe tiếng gõ chiêng đánh trống ngoài sân. Cả nhà họ Lục rộn ràng. Chúc mừng Tổng Giám đốc Lục và cô Liễu tân hôn vui vẻ. Đột nhiên, giọng lạnh lùng của Diêm Vương vang lên. Giang Tiểu Lạc, trưa nay 12 giờ, người sẽ phải đi. Đừng để lại tiếc nuối. Biết rồi. Vừa bước ra khỏi phòng, đã thấy Lục Tĩnh Nghiêm dắt tay Liễu Như Yên trong bộ lễ phục. Nhìn sang tôi, Lục Tĩnh Nghiêm hiếm hoi nở nụ cười. Tiểu Lạc, bọn chú ra cổng đón khách. Cháu có đi không? Tôi lắc đầu. Thôi, cháu ra sảnh tiếp khách vậy. Nghe thế, Lục Tĩnh Nghiêm không nói thêm. Dắt Liễu Như Yên rời đi. Tôi về phòng, viết một lá thư cho Lục Tĩnh Nghiêm. Chú út, cháu phải đi rồi. Cách đây 5 ngày, cháu đã hy sinh. Diêm Vương cho cháu 5 ngày dừng thọ để dứt bỏ duyên trần. Khi bảng công trạng hạng nhất được gửi về, cháu cũng sẽ rời đi mãi mãi. Cháu xin lỗi vì những phiền hà cháu gây ra suốt 7 năm qua. Mong kiếp sau chúng ta không gặp lại. Cất thư đặt lên đầu giường. Tôi đứng dậy rời đi. Nhưng ngay khi mở cửa, một nhát dao bất ngờ lao thẳng tới. Theo bản năng, tôi giật lấy mắt Liễu Như Yên, lấy lên tia tối tăm. Cô ấy lao thẳng vào cây kéo. Chớp mắt, bộ lễ phục trắng trên bụng cô ấy nhuốm đỏ. Cô ấy kêu lên thảm thiết. Giang Tiểu Lạc, cậu dám định giết tôi. Lúc này, Lục Tĩnh Nghiêm lao vào. Như Yên, Liễu Như Yên yếu ớt tựa vào lòng Lục Tĩnh Nghiêm. Khàn giọng nói, mình chỉ muốn đến hỏi thăm Tiểu Lạc. Không ngờ cậu ấy lại ra tay tàn nhẫn thế. Nghe Liễu Như Yên bóp méo sự thật, tôi vội thanh minh. Chú út, cháu không. Đủ rồi, Lục Tĩnh Nghiêm đỡ Liễu Như Yên. Mặt tối sầm nhìn tôi. Cút về biên giới đi. Nhà họ Lục không chứa nổi cháu. Tim tôi chìm xuống đáy. Tôi không nói thêm, chỉ gật đầu, bước chân rời đi.
Trên đường, tôi gặp đội đưa bảng công trạng hạng nhất. Khách đến dự đính hôn cũng nhìn thấy. Là bảng công trạng hạng nhất. Tôi chưa từng thấy bao giờ. Chẳng phải công trạng hạng nhất là nhận khi đã nằm xuống sao? Chẳng lẽ cháu gái làm cảnh sát của Tổng Giám đốc Lục? Người dẫn đầu cầm hộp cho cốt phải không? Hiểu ra rồi. Khách khứa vội chạy đi bảo với Lục Tĩnh Nghiêm. Lúc này, cơ thể tôi dần trở nên trong suốt. Khi chuông 12 giờ trưa vang lên, giọng lạnh lùng của Diêm Vương lại vang. Giang Tiểu Lạc, thời gian đã đến. Ngươi còn tiếc nuối gì không? Tôi lắc đầu. Không còn nữa. Nói xong, tôi nhìn về xa. Lục Tĩnh Nghiêm hốt hoảng chạy về phía hộp tro cốt của tôi. Chú Út. Cháu đi đây, kiếp sau. Chúng ta đừng gặp lại. Linh hồn tôi đã trong suốt, dần tan biến dưới ánh nắng, hóa thành những đốm sáng, bay theo gió.